18 tuổi, bỏ lại bao mơ ước tuổi trẻ, gác lại chuyện bút sách để ra chiến trường với một lý tưởng duy nhất là cứu nước. Ông trở thành người lính lái xe đi khắp các chiến trường khốc liệt Bắc Nam, và khi hòa bình lập lại, cũng là lúc chiến tranh lấy đi của ông 85% sức khỏe. Còn lại chưa tới 15% thị lực, nhưng người chiến sĩ ấy vẫn miệt mài ngày ngày lưu giữ những ký ức hào hùng thời trai trẻ qua từng trang giấy để gửi lại cho đồng đội đã nằm xuống, cho đồng đội còn lại và cho cả thế hệ mai sau. Ký ức của Trường Sơn thì nó nhiều cái để cho mình không thể phai mờ được. Cái hình ảnh của đồng đội mình vừa mới chuyện trò cười nói xong, trong tích tắc đã hy sinh, thậm chí hy sinh một cách thảm khốc. Nói thật với các bạn trẻ, các bạn chưa thể hình dung được cái nỗi đau. Đồng đội vừa vui cười với nhau một cái thời tuổi trẻ thì ở thế hệ nào nữa. Chúng tôi có thể nói những câu chuyện Tiếu Lâm rất vui, cười ha hả với nhau. Oành một phát, lăn ra hy sinh. Và thậm chí hy sinh không toàn thây nữa. Hy sinh giữa từng mảnh xương, mảnh thịt, máu nó trộn lẫn với đất. Và ngay cả cái ký ức, tôi nhìn với những người đồng đội trở về, có những người may mắn, họ thành đạt sự nghiệp, cuộc sống hạnh phúc. Và cả những người đồng đội của tôi còn lăn lộn, không may mắn, số phận mang lại cho họ những điều bất hạnh. Đấy cũng là cái điều mà trong mỗi người lính chúng tôi đều có sự day dứt và luôn đọng mãi trong trái tim, trong lòng mỗi người lính. Trường Sơn ngày ấy và Ngã Rẽ là hai tập truyện ký, tiểu thuyết mà tác giả Tùng Lâm ghi lại một phần không khí những ngày tháng chiến đấu gian khổ và anh dũng của quân và dân cả nước. Người chiến sĩ lái xe Trường Sơn đã vượt qua nhiều cung đường huyền thoại, những trọng điểm ác liệt trên đường Trường Sơn rực lửa. Cuốn sách với tác giả Tùng Lâm như một nén tâm nhang dâng lên hương hồn các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh về sự nghiệp giải phóng của dân tộc, cũng là món quà tặng những đồng đội của ông đang sinh sống trên mọi miền đất nước để cùng nhớ về một thời trẻ gian khổ và oanh liệt. Sau tập truyện ký Trường Sơn ngày ấy được bạn đọc đón nhận. Chỉ có những người lính khi đọc hai cuốn tiểu thuyết này thì mới thấy được như có mình trong đó, xúc động vô cùng. Nhiều những khi mà như bản thân tôi ấy, có khi nhận được cuốn tiểu thuyết này, tôi đọc cả đêm, không biết chán. Đọc đến 3 giờ sáng mà cứ dưng niềm xúc động. Bởi vì những người lính đúng rồi. Những người lính đây rồi, trong Ngã Rẽ đây rồi, trong Trường Sơn ngày ấy đây rồi. Những người lính cầm bút, mộc mạc lắm, chân tình lắm. Mà chỉ có người lính trong cuộc chiến mới viết được những cái câu gọn, đẹp và chính xác tuyệt đối như vậy. Để có được cái cuộc sống yên bình như ngày hôm nay, đất nước ta phải trả giá quá đắt. Cuộc chiến tranh khủng khiếp mà máu xương của lớp lớp thế hệ cha ông đã đổ xuống thấm đẫm trên từng mảnh đất, trên khắp mọi miền của đất nước chúng ta. Còn thế hệ trẻ các bạn hôm nay lớn lên trong điều kiện được học hành, có kiến thức, đủ khả năng để làm giàu cho bản thân, làm giàu cho đất nước. Sứ mệnh của các bạn trong thời điểm hiện nay, trọng trách của các bạn phải làm thế nào cho đất nước này không thể nghèo đói mãi được, không thể lạc hậu so với bạn bè quốc tế được. Đó là điều mà có lẽ không chỉ riêng tôi mà của cả thế hệ chúng tôi gửi gắm và mong mỏi ở các bạn trẻ. Tháng 7, cả nước hướng về cội nguồn, tưởng nhớ những người có công cho dân tộc, cho Tổ quốc. Và những người cựu chiến binh như tác giả Tùng Lâm vẫn hàng ngày tự xoa dịu nỗi đau của mình, vẫn tự hào về những tháng năm kháng chiến hào hùng của dân tộc qua từng trang giấy để cho người trẻ hiểu hơn về lịch sử dân tộc, để không lãng quên quá khứ và đặc biệt là trân trọng những gì mà thế hệ hôm nay đang có được.